bạn thân mến, bạn thấy số 7 xuất hiện rất nhiều nơi trong đời sống xã hội và tôn giáo. Trong đời sống xã hội, hầu hết các nền văn hóa đều nhìn nhận số 7 là một con số may mắn và có sức mạnh kỳ diệu. Về nghệ thuật, người ta tạo ra 7 loại hình nghệ thuật. Trong âm nhạc có 7 nốt, màu sắc có 7 màu và phổ biến nhất là có 7 kỳ quan của thế giới. Sự xuất hiện của số 7 trong nhiều lĩnh vực đời sống xã hội như vậy có lẽ không hoàn toàn là ngẫu nhiên, nhưng mang tính huyền bí nào đó mà phàm nhân chúng ta không thể hiểu hết được. Trong đời sống giáo hội, các thánh giáo phụ liệt kê 7 mối tội đầu và thuốc chữa cho 7 căn bệnh này cũng là 7 nhân đức. Về bí tích, Chúa Giêsu đã lập 7 bí tích, và về ơn Chúa Thánh Thần cũng có 7 ơn. Về đức bác ái, thương người có 14 mối, chia làm 2, thương xác 7 mối và thương linh hồn 7 mối. Vào mùa thương khó, chúng ta suy niệm 7 sự thương khó của Đức Mẹ và 7 lời sau cùng của Chúa Giêsu. Trong Kinh Thánh, số 7 gần như bao trùm khắp mọi sách từ sách Sáng Thế cho tới sách Khải Huyền. Con số 7 được nhắc tới tổng cộng 860 lần, trong đó sách Sáng Thế có 25 lần. Trong video này, chúng ta chỉ dừng lại ở sách Sáng Thế chương 7 về luật Đại Hồng Thủy. Trong đó, Chúa truyền lệnh cho ông Noe phải chọn mỗi loại động vật thanh sạch là 7 đôi và không thanh sạch là 1 đôi. Câu hỏi đặt ra là tại sao động vật khác thì là 1 đôi và động vật thanh sạch tới 7 đôi? Thế nào là động vật được coi là thanh sạch và dùng để làm gì? Thật là một sự trùng hợp kỳ lạ. Lệnh truyền về 7 cặp loài động vật thanh sạch được ghi trong chương thứ 7 của sách Sáng Thế. Trước hết, chúng ta cần làm sáng tỏ rằng có 2 lệnh truyền về việc tuyển số lượng các loài động vật được đưa lên thuyền. Lệnh truyền thứ nhất, trong mỗi loại chim, mỗi loại gia súc, mỗi loại vật bò dưới đất, mỗi loại 1 đôi sẽ đến với ngươi. Lệnh truyền thứ hai, trong mọi loài vật thanh sạch, ngươi sẽ lấy 7 đôi, con đực và con cái. Với lệnh truyền thứ nhất, mỗi loài động vật và chim chóc mỗi cặp cũng đã đủ để đảm bảo cho chúng sinh sôi đầy mặt đất sau Đại Hồng Thủy. Nhưng Thiên Chúa truyền cho ông Noe phải chọn 7 cặp động vật, chim chóc và gia súc thanh sạch vì 2 lý do. Lý do thứ nhất, nhu cầu sử dụng các loài động vật thanh sạch nhiều hơn vì chúng được sử dụng để làm thức ăn cho con người. Hơn nữa, Kinh Thánh đề cập tới tất cả 120 loài động vật, nhằm làm nổi bật ý nghĩa sâu xa về sự quan tâm của Thiên Chúa đối với các loài thụ tạo. Nhưng thông điệp quan trọng hơn tác giả muốn nhắm tới là các loài động vật cũng là thụ tạo của Thiên Chúa và được Thiên Chúa giao quyền quản lý cho con người. Trong khi các dân tộc lân bang vẫn đang thờ bái thú vật như thần thánh, thì lệnh truyền này có sự tiến bộ tột bậc trong sự phát triển một tôn giáo độc thần, thờ phượng một mình Thiên Chúa. Thứ hai, người Do Thái cần nhiều loại vật thanh sạch để dùng vào việc tế tự, dâng kính Thiên Chúa. Chúng ta nhận ra điều này trong sách Sáng Thế chương 8 câu 20. Ông Noe dựng một bàn thờ để kính Đức Chúa. Ông đã lấy một số trong các gia súc thanh sạch và các loài chim thanh sạch mà dâng làm của lễ toàn thiêu trên bàn thờ. Như thế, qua việc tuyển lựa 7 cặp động vật và chim chóc thanh sạch lên tàu, ông Noe đã có thể dùng chúng để hiến dâng cho Thiên Chúa. Trong khi đó vẫn còn các con vật thanh sạch khác để tiếp tục sinh sản. Nếu chỉ tuyển có 1 cặp thì chắc chắn chúng đã bị tuyệt chủng. Nhưng những con vật nào được coi là thanh sạch? Chúng ta phải trở lại với truyền thống cổ xưa của người Do Thái trong sách Lê-vi. Chương 11 sách này phân biệt rõ các loài động vật thanh sạch và ô uế. Nhìn chung, dấu chỉ để nhận ra là những con vật nào ăn được thì được coi là thanh sạch. Nhưng không phải tất cả các loài động vật, chim trời và gia súc ăn được đều có thể làm tế phẩm dâng lên Thiên Chúa. Những con vật có chân chẻ làm 2 móng và thuộc loài nhai lại, và cá có vây có vẩy được coi là thanh sạch. Những động vật ô uế là các loại động vật còn lại, và mọi loài vật nhỏ có cánh đi bằng 4 chân hay đi bằng bàn chân được coi là ô uế. Một số loại ô uế như tắc kè, kỳ đà, kỳ nhông, thạch sùng, cú vọ, cóc, cú mèo, vân vân. Chương 11 sách Lê-vi kết thúc bằng một lời mời gọi: các ngươi đừng làm cho mình ra ô uế, các ngươi phải thánh thiện vì ta là đấng thánh. Câu này đã được Chúa Giêsu trích dẫn và kiện toàn trong Tin mừng của Thánh Mác-cô. Không có cái gì từ bên ngoài vào trong con người lại có thể làm cho con người ra ô uế được. Nhưng chính cái từ bên trong con người xuất ra là cái làm cho con người ta ra ô uế. Những cái từ bên trong đó là những tư tưởng và ý định bất chính phát sinh từ trong con người như tà dâm, trộm cắp, giết người, ngoại tình, tham lam, độc ác, xảo trá, trác táng, ganh tị, phỉ báng, kiêu ngạo và ngông cuồng. Chính những thứ đó mới làm cho con người ta ra ô uế. Điều Thiên Chúa đòi hỏi không phải là sự trong sạch có tính cách nghi thức bên ngoài,
nhưng là sự trong sạch của tâm hồn, một tấm lòng rộng mở để có thể yêu mến Thiên Chúa và yêu thương tha nhân cách chân thành.